Chào mừng tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live, giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam. Và tôi là Trúc Linh, rất vui được đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong số phát sóng đầy thú vị hôm nay với chủ đề khởi sắc sau cơn giông. Tuần vừa qua thì thị trường chứng khoán Việt Nam đã trải qua nhiều biến động rất là bất ngờ, giảm sâu rồi sau đó là bật tăng mạnh trở lại. Liệu nhịp hồi phục này có phải là dấu hiệu tích cực cho giai đoạn tới hay là chỉ là ánh sáng le lói sau những cơn mưa? Để phân tích và giải mã những tín hiệu này thì chúng tôi mời đến chương trình ngày hôm nay một khách mời rất là quen thuộc với chúng ta, đó là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam ạ. Em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Thưa anh Tuấn, thì trong tuần vừa qua dù chỉ có 4 phiên giao dịch, trước đó là một ngày nghỉ lễ, nhưng mà một tuần giao dịch đầy kịch tính với những là biến động cực kỳ hiếm có ở thị trường chứng khoán Việt Nam trước những cái thông tin về thuế và những cái lo ngại về chiến tranh thương mại thế giới, thì khiến nhà đầu tư cũng giao dịch bắt đầu là hoảng loạn, có những phiên là bán tháo và sau đó là mua lại một cách rất là vội vã. Thì anh đánh giá như thế nào về diễn biến giao dịch trong tuần rồi, thưa anh ạ? Cảm ơn của Linh. Thì các bạn thấy là trong tuần rồi á, chúng ta chắc là mình gọi là động thái quay xe đi. Quay xe từ động thái cổ phiếu Mỹ và việc là áp thuế đối ứng này, xong rồi lại hoãn áp thuế, xong đối với thị trường chứng khoán lại đoạn là bán tháo này, rồi gần như là tất cả hoạt động bán tháo trên thị trường là diễn ra hàng loạt và đồng loạt luôn, gần như là không có động dịch nào trong phần cuối của ngày cả. Nhưng mà đến khi mà nhận được thông tin về việc hoãn thuế rồi á, thì gần như là lực cầu trở về rất là nhanh, gần như thấy là thị trường như là tăng trần trở lại ở phần lớn cổ phiếu luôn. Thì nhìn chung là chúng ta thấy là trong tuần rồi đà phục hồi thị trường khá là tốt ở nhiều nhóm ngành, đặc biệt là một số ngành lớn như là bất động sản và ngân hàng. Thì cụ thể chúng ta vẫn có thấy được một số cổ phiếu như là Vic này, Vinhome này, Virae này là bộ ba cổ phiếu có tăng khá là tốt trong tuần rồi, và gần như là không ghi nhận bất cứ một cái áp lực giảm điểm đáng kể cả. Ngoài nhóm cổ phiếu của Vingroup, chúng ta vẫn có là ngân hàng, Vietcombank, BIDV, rồi Sacombank, Techcombank đều phục hồi rất là tốt. Thì đây là những ngân hàng, cổ phiếu ngân hàng có vốn hóa lớn rồi, tỷ trọng vốn hóa lớn, mức độ phục hồi tốt, thành ra là nó cải thiện được cái tâm lý giao dịch chung trên thị trường. Bên cạnh một số cổ phiếu lớn như FPT, trong tuần rồi FPT là một cổ phiếu khá là thú vị, tại vì chúng ta có một cổ phiếu là chắc là giảm liên tục từ hồi đầu năm đến giờ, nhưng mà đến khi mà quay về một vùng giá gọi là hợp lý rồi, vùng giá mang tính kỹ thuật, gọi là vùng hỗ trợ kỹ thuật rồi, thì đợt của FPT cơ bản là khá là tốt. Nhìn sâu hơn một xíu, chúng ta thấy là đầu hồi trong tuần rồi chúng ta đẹp đều và nó nằm trong bối cảnh là định giá chúng ta vẫn thấp. Đặc biệt chúng ta có một cái chỉ số là chỉ PE của thị trường Việt Nam á, là vẫn đang nằm trong cái vùng là chưa một lần được là chuẩn so với mức PE bình quân 10 năm của thị trường Việt Nam. Thành ra là khi chúng ta thấy được ta có đủ những tin tức mà mang tính tích cực rồi, thì dòng tiền quay lại, cái việc mà dòng tiền quay lại thị trường nó là chuyện sớm muộn thôi. Trong tuần giao dịch vừa rồi thì thị trường chứng khoán Việt Nam cũng lập một kỷ lục mới khi có phiên tăng hơn 70 điểm trong một cách chớp mắt, và thanh khoản hình như là cũng hơi èo uột, hình như là em nhớ đâu đó tầm khoảng 6.000 tỷ anh ha. Và diễn biến của thanh khoản của tuần vừa rồi thì có 2 phiên đầu tuần là ngày 8, ngày 9 tháng 4 thì giảm sâu do áp lực của việc call margin cũng như là khối ngoại tiếp tục bán ròng vào hai phiên đó. Nhưng mà sau đó thì phục hồi một cách nhanh chóng, và đặc biệt là khối ngoại bắt đầu mua ròng trở lại. Nhưng mà tính vào thanh khoản trung bình thì có vẻ là không được cải thiện lắm. Thì anh đánh giá như thế nào về diễn biến tâm lý của các nhà đầu tư trong tuần vừa rồi, cũng như là xu hướng dòng tiền trong giai đoạn tới thì họ sẽ như thế nào anh? Xét về câu chuyện là mua bán thì nhóm nhà đầu tư thì tổng hợp câu chuyện khá là hay, tức là ở giai đoạn tầm 4 đến 5 tuần gần nhất thì chúng ta thấy là dòng tiền của các nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước, cụ thể nhóm tự doanh, họ mua ròng khá là nhiều, ít nhất là trong khoảng xuyên suốt tháng 3 và kéo dài đến tuần đầu tiên của tháng 4. Nhưng mà trong tuần rồi chúng ta thấy là tự doanh họ bán ròng khoảng tầm 4,9 nghìn tỷ, một số tương đối lớn, xét với một con số tổng thể là nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước là bán ròng khoảng tầm 5,7 nghìn tỷ. Thì riêng với tự doanh họ bán ròng FPT là hơn 800 tỷ, rồi thế giới di động là khoảng tầm gần 600 tỷ rồi một số cổ phiếu khác như MBBank 400 tỷ, Hòa Phát là 300 tỷ. Thì nhưng mà chúng ta nhìn lại một xíu, chi tiết một xíu thôi, đó là câu chuyện là tự doanh ở đây họ bán ròng 4,9 nghìn tỷ, một con số rất là lớn. Nó lớn về mặt con số thôi, nhưng mà tôi nghĩ là xét mặt thời điểm họ bán thì lại không quá đáng kể, đó là họ bán phần lớn giá trị bán của họ nằm trong ngày 8 và ngày 9. Tức là xét ở phía bên diện của tự doanh họ có những cái nỗi lo riêng của họ rồi, đó là
bây giờ thuế quan mạnh như vậy thì mình sẽ không biết là thị trường phản ứng như thế nào, đàm phán thành công hay sao. Thì động thái bán ròng của tự doanh là điều hợp lý, tôi nghĩ là hợp lý thôi. Xét về khối ngoại họ vừa bán ròng nhưng mà giá trị bán ròng họ không đáng kể. Trong tuần qua họ bán ròng hay tầm 1,3 nghìn tỷ. Chỉ là chỉ chắc là chốt lời thôi, chốt lộ một số cổ phiếu như là Vinhome 500 tỷ này, MB Bank khoảng tầm 400 tỷ này, Vietcombank khoảng tầm 400 tỷ luôn. Phần lớn chắc là cổ phiếu ngân hàng. Thêm đó chúng ta có Sacombank khoảng tầm 330 tỷ. Ở chiều ngược lại thì khối ngoại họ đến như Linh chia sẻ thì khối ngoại họ mua ròng rồi, mua ròng trở lại rồi. Thì chúng ta có một số cổ phiếu được mua ròng khá là tốt như là Thế Giới Di Động 600 tỷ, Hòa Phát khoảng tầm 336 tỷ, Techcombank 246 tỷ và ACB là tầm hơn 240 tỷ. Thì bên nhìn chung là động thái mua bán ròng của khối ngoại và tự doanh nó phản ánh một câu chuyện là có sự dịch chuyển nào đấy giữa các ngành với nhau, giữa các cổ phiếu với nhau. Những cổ phiếu mà đã tăng mạnh rồi thì chúng ta sẽ có những tâm thái chốt lời nhất định thôi. Nhưng mà dài hạn thì chúng ta cũng thấy là nhà đầu tư trong nước vẫn là nhóm tạo động lực tăng chính cho thị trường. Gần như là trong các phiên vừa tuần rồi thì gần như chỉ có mua thôi. Thì nhìn chung đây chúng ta cũng thấy là chúng ta còn có những động lực về mặt dài hạn chúng ta tốt, là về chuyện tăng trưởng, là động tăng trưởng về trung dài chúng ta tốt này. Giải ngân đầu tư công thì mục tiêu thì cao nhưng mà khả năng cao là sẽ giải ngân được. Rồi tăng trưởng tín dụng đi cũng cao. Phần lớn chúng ta thấy những cái mục tiêu của chính phủ trong năm 2025 á, để mà đạt được mục tiêu tăng trưởng GDP 8% trong năm 2025 thì phần lớn tất cả những động lực tăng trưởng này đều tính từ các yếu tố nội địa. Và yếu tố này đã diễn ra trước khi chúng ta đề cập với câu chuyện về thuế quan rồi. Thì tôi nghĩ là một cái hướng đi đúng của phía chính phủ. Đúng là trong năm 2025 chúng ta sẽ thấy là cái tăng trưởng của việc xuất khẩu sẽ chậm đi rất nhiều so với 2024. Đó là chuyện dễ hiểu thôi. Và tất cả điều này nó đã được diễn ra trước khi có thuế quan. Đó là từ tháng 12 tôi đã thấy được câu chuyện là xuất khẩu 2025 sẽ chậm đi tại vì chúng ta có 2024 là mức tăng trưởng nó quá lớn. Thành ra là qua năm 2025 đó là câu chuyện là tốc độ tăng trưởng sẽ chậm đi là chuyện hiển nhiên, và có thể phải kết hợp thêm chuyện thuế quan nữa là yếu tố nó hơi khó đoán một xíu. Thành ra là chúng ta sẽ đặt những cái mục tiêu lớn hơn về câu chuyện là động lực tăng trưởng sẽ là tính từ phía yếu tố nội địa và giảm sự phụ thuộc vào yếu tố bên ngoài. Và em cũng đồng ý với quan điểm mà anh Tuấn vừa đưa ra, thì cho thấy là phản ánh của cụ thể nó phản ánh trên thị trường chứng khoán rất là nhiều trong việc là phân hóa nhóm ngành trong những cái tuần gần đây, khi là những cái nhóm mà chịu áp lực của thuế, nhóm ngành thuộc nhóm xuất khẩu hoặc là bất động sản khu công nghiệp thì lực bán có vẻ nhiều hơn, và sau đó thì trong tuần vừa rồi thì các cổ phiếu thuộc nhóm VN30 lại có thu hút được cái sức dòng tiền nhiều hơn. Và trong cuối tuần vừa qua thì Mỹ đưa ra quyết định về việc hoãn thuế 90 ngày, cũng như là quyết định về ngừng áp thuế đối ứng, động thái đưa thuế nhập khẩu về mức tối thiểu là 10%. Thì với những thông tin này thì tác động như thế nào đến thị trường trên thế giới và đặc biệt là các thị trường chứng khoán trọng điểm trên thế giới ạ? Đối với động thái của Mỹ thì tôi nghĩ rằng hiện tại nó vẫn mang tính chiến lược, đó là chắc là phải từ tháng 1 tháng 2 đấy. Chúng ta từng chờ đợi câu chuyện là cái định hướng của phía Mỹ, góc nhìn của Mỹ về hoạt động kinh tế, hoạt động ngoại giao và thương mại, nó được thể hiện khá là rõ trong một cái báo cáo của ông Stephen Miron. Đó là ông này là một vị tiến sĩ kinh tế học của Harvard, cũng là một chiến lược gia tại một quỹ đầu tư Hudson Capital, và cũng là một trong những cố vấn kinh tế của ông Trump trong việc định hình chính sách của ông trong cái lộ trình 4 năm sắp tới. Thì quan điểm của ông Murray và ông Trump khá là rõ ràng trong việc là sử dụng thuế quan như một công cụ mang tính đòn bẩy trong đàm phán thương mại. Đòn bẩy ở đây chính là gì? Chính là việc là nếu các bạn không chơi với Mỹ thì Mỹ sẽ trừng phạt bạn. Đó là điều hiển nhiên. Cái chính sách của Mỹ khá là hay và tổng cộng trong vòng 3 chữ thôi, tiếng Anh, đó là carrot and stick, đó là cà rốt và cây gậy. Nếu chúng ta hợp tác với Mỹ chúng ta sẽ được cà rốt, chúng ta không hợp tác với Mỹ chúng ta được cây gậy. Rất là rõ ràng. Rõ ràng đúng không ạ? Thì chúng ta nhìn lại cái bối cảnh chung của việc áp thuế của Mỹ á, thì chắc là phần lớn các quốc gia chịu thuế lớn nhất là các quốc gia nằm ở phía châu Á, và đặc biệt các quốc gia gần với Trung Quốc. Thì nó phản ánh một chiến lược rất là cụ thể, tức là Mỹ muốn tạo sức ép lên tất cả quốc gia từ đồng minh cho đến những đối tác thương mại để gần Mỹ hơn. Và việc mà Mỹ đưa ra quyết định hoãn áp thuế đối ứng trong vòng 90 ngày á, đối với hơn 70 quốc gia bao gồm Việt Nam, nhìn chung đó là tín hiệu tốt.
Nhưng mà trong vòng 90 ngày đó chúng ta phải có gì đó trao đổi với Mỹ, thì đó là điều hiển nhiên. Trong khi đó thì Mỹ không hoãn ngừng áp thuế đối với Trung Quốc, đồng thời là tăng mức thuế đối với Trung Quốc là lên 145%. Thì câu chuyện này nó có hai trường hợp. Thứ nhất là câu chuyện là Trung Quốc bây giờ muốn chạy đũa lại. Đó là chuyện hiển nhiên. Trung Quốc tăng mức thuế từ 84% lên 125% đối với Mỹ. Và không quên là kèm theo một câu rằng nếu Mỹ tăng thêm thì chúng ta cũng sẽ không tăng thêm, tại vì bây giờ tăng thêm nó không ý nghĩa lắm. Thứ hai là câu chuyện là trong vòng 90 ngày này Việt Nam rất khó để đàm phán. Đây là yếu tố đầu tiên. Đàm phán ở đây là chúng rất khó đưa mức thuế về mức thuế tối thiểu 10%. Tại vì chúng ta thấy Mỹ là vẫn đang rất là thận trọng trong câu chuyện là ngăn chặn cái việc hàng hóa đi từ quốc gia có mức thuế cao sang quốc gia có chịu mức thuế thấp về hoạt động xuất nhập khẩu, và quốc gia này sử dụng số lượng hàng đó để tái xuất sang Mỹ. Thì đối với thông tin này thì thị trường chứng khoán trên thế giới nó phản ứng nó không quá tích cực lắm. Chúng ta thấy là Mỹ là quốc gia đầu tiên phản ứng rất là đẹp, và là tầm trong đó một ngày tăng hơn 10% như vậy. Sau những phiên tiếp theo thì bắt đầu giảm dần rồi. Thì bình quân chung thì chúng ta vẫn thấy là S&P 500 có là tăng khoảng tầm 5,7% tuần rồi, khá là tốt. Còn lại của thế giới thì chắc Việt Nam là một trong quốc gia có đà phục hồi tôi nghĩ là ấn tượng nhất. Thì chúng ta thấy là Hồng Kông là giảm tầm 8,5%, Đài Loan giảm hơn 8% trong tuần rồi, và Singapore giảm hơn 8%. Nhật, Trung, Hàn nói chung đều giảm, Ấn Độ cũng giảm. Thì châu Âu thì sao? Châu Âu thì tôi nghĩ không thấy là cũng giảm luôn, tại vì chúng ta thấy là UK giảm 1%, Pháp giảm 2,3%, Đức giảm 1,3%, và Nga thì chắc là chúng ta không tính mặc dù chúng ta thấy Nga giảm khá nhiều. Một số quốc gia khác như Úc và New Zealand cũng đều giảm. Thì thành ra là chắc trong tuần rồi thông tin về việc ngừng hoãn áp thuế là tin tích cực nhất đối với Mỹ, còn còn lại thế giới tôi nghĩ vẫn sẽ là đau đầu trong việc là đàm phán như thế nào. Và với những cái diễn biến của các thị trường trọng điểm như thế thì yếu tố quan trọng để có phải là việc mà hoãn cái áp thuế đối ứng vừa rồi có phải là yếu tố quan trọng để hỗ trợ tâm lý toàn cầu, thị trường toàn cầu hay không, và liệu là sắp tới có còn rủi ro nào nữa không ông? Ok. Đó câu hỏi khá là hay, tại vì chúng ta thấy là trong tuần rồi về phía Mỹ không nha, thì chúng ta thấy hai thông tin nó khá là đối ngược với nhau. Thứ nhất là người phải đối ngược mà bổ trợ nhau đi. Thứ nhất là chúng ta có Nhà Trắng đưa ra việc là hoãn áp thuế. Thứ hai là Fed vẫn bày tỏ quan ngại về việc là bây giờ thuế quan như vậy có suy thoái hay không, hay là chúng ta cũng có rủi ro về định lạm. Định lạm ở đây là tăng trưởng thấp và lạm phát cao. Nhưng mà cái yếu tố mà giải tỏa được câu chuyện về định lạm chúng ta thấy là lạm phát tuần rồi của Mỹ là hàng khá là đẹp. Core CPI giảm từ 3,1% về 2,8%, rồi CPI bình thường thì giảm từ 2,8% về 2,4%. Thì nếu chúng ta bỏ qua yếu tố chu kỳ và nhìn mặt con số không chúng ta mới thấy là cái xu hướng giảm hạ nhiệt của lạm phát ở Mỹ là vẫn đang được duy trì, chỉ là tốc độ nó chậm hơn bình thường mà thôi. Và bây giờ chúng ta vẫn chưa thấy những cái tác động của thuế quan tác động vào lạm phát tại Mỹ. Thì xét về câu chuyện đầu tiên là Việt Nam mình sẽ phản ứng như thế nào, chúng ta vẫn sẽ tích cực được câu chuyện là Việt Nam vẫn sẽ đàm phán được gì đấy thôi. Nhưng nếu chúng ta so Việt Nam với những quốc gia có sức mạnh đàm phán lớn hơn, thì trong tuần rồi có một thông tin khá là thú vị, đó là hiện tại đã có khoảng tầm 15 quốc gia đã đạt được cái thỏa thuận sơ bộ đầu tiên với Mỹ rồi, bao gồm Ấn Độ. Ấn Độ ở đây họ lên tiếng họ đã confirm là họ có đó rồi. Một số quốc gia khác như Nhật Bản ở đây là họ có thể đàm phán rất lớn, và họ cũng là một trong những quốc gia châu Á được ưu tiên trong việc đàm phán. Thì để diễn giải được câu chuyện này, chúng ta bỏ qua những yếu tố về mặt là lịch sử rồi các sự hợp tác của hai bên quốc gia đi, thuần về thương mại, thuần về hoạt động vốn trên thị trường vốn quốc tế, thì Nhật Bản là một trong những quốc gia có lượng sở hữu trái phiếu chính phủ Mỹ lớn nhất. Đúng rồi. Bên cạnh là Trung Quốc. Thì với Nhật Bản đang cầm một lượng lớn trái phiếu như vậy, họ có đủ khả năng để họ tác động đến câu chuyện là chi phí vốn tại thị trường Mỹ. Thì chúng ta thấy là cho dù chúng ta thấy là lạm phát tại Mỹ hạ nhiệt trong tuần rồi rất là tốt, nhưng cái kỳ vọng về lạm phát của dân Mỹ là lên mức cao. Cái kỳ vọng là về cái niềm tin tiêu dùng lại chạm đáy về mức 208.
rồi cái biến động của trái phiếu chính phủ, đặc biệt các kỳ hạn dài như là từ 5 năm đến 10 năm thì bật tăng khá là mạnh. Thì diễn giải câu chuyện này có một yếu tố khá là hay, là một tin đồn thôi. Tôi nghĩ là chúng ta vẫn xác nhận được, nhưng mà bằng rất nhiều cách khác nhau. Số liệu đó không công khai cho lắm. Theo một tin đồn rằng Nhật Bản đang cố bán trái phiếu chính phủ Mỹ ra, đẩy lợi suất trái phiếu chính phủ lên ở mức không thấp từ 4 đến 5% để duy trì chi phí vốn ở Mỹ ở mức cao để có lợi thế đàm phán. Thì yếu tố này tôi nghĩ là khá hợp lý ở thời điểm hiện tại. Động thái này chúng ta thấy là đúng là lợi suất trái phiếu chính phủ đang ở mức cao, nhưng chúng ta vẫn chưa thấy Trung Quốc bán. Trung Quốc ở đây họ vẫn chưa thật sự muốn đàm phán. Nếu họ thật sự muốn đàm phán, họ đã phải kiểu thiết lập những đàn ngoại giao với phía của Mỹ. Nhưng thực tế thì không. Mỹ áp thuế 145%, Trung Quốc đáp trả 125%. Và áp thêm một số điều kiện về kiểm soát xuất khẩu, kim loại quý, đất hiếm, hay là đưa một số công ty đầu ngành của Mỹ vào danh sách là theo dõi. Thì cơ bản là Trung Quốc ở đây họ cũng chẳng có nhu cầu đàm phán gì cả, nhất là hiện tại. Còn Việt Nam thì mình sẽ làm gì? Đối với Việt Nam thì tôi nghĩ rằng vì thấy Việt Nam khá là khó. Thứ nhất là khó hiện tại để mà có một cái gì đó nó thực sự nó đột phá về mặt đàm phán. Tại vì chúng ta vẫn thấy là đối với Nhật Bản, chúng ta thấy là họ đã có được cái đoàn đàm phán từ rất lâu rồi. Việt Nam chúng ta vẫn nằm trong giai đoạn đầu tiên trong việc là thiết lập đàm phán, tức là có một cái bước đệm để mà xác lập một cái buổi họp chính thức có mặt của các bộ trưởng các ngành mà đi vào chi tiết hơn cái gói đàm phán về thương mại. Thì tôi nghĩ là sẽ cần thêm thời gian. Với những cái triển vọng về đàm phán mà anh Tuấn vừa đưa ra đối với Việt Nam, thì em cũng xin có thêm một vài cái giải pháp chung. Đó là thứ nhất là Việt Nam có thể là đẩy mạnh đối tác song phương với Mỹ, thể hiện bằng cách là tăng nhập khẩu các mặt hàng có thế mạnh như là nông sản, dầu khí hoặc là thiết bị công nghệ, nhằm là giảm thâm hụt thương mại và đồng thời cũng là tăng cường kiểm soát thương mại để là ngăn chặn rủi ro trung chuyển và đảm bảo cái nguồn gốc xuất xứ. Và cái thứ hai là Việt Nam có thể là các doanh nghiệp cần tập trung đa dạng hóa vào thị trường xuất khẩu của mình và tận dụng các hiệp định giữa Việt Nam và các đối tác ở châu Âu, Nhật Bản cũng như là ASEAN. Và bên cạnh đó nữa là về nội tại ở trong nước thì chính phủ cần phải tập trung cải thiện các khu vực tư nhân và đổi mới công nghệ và thúc đẩy kinh tế số, đặc biệt là các biện pháp về tài khóa trong năm nay, về việc giải ngân đầu tư công nè, rồi đề xuất về việc gia hạn thêm thời gian giảm thuế VAT để kích cầu tiêu dùng. Và bên cạnh đó thì xem xét việc hạ lãi suất để hỗ trợ các doanh nghiệp và đặt mục tiêu tín dụng trong năm nay. Thì chắc là nhờ anh Tuấn góp ý thêm một vài cái thông tin nữa. Ok, thì chắc là Tuấn sẽ đồng ý với Linh về một số quan điểm vừa nêu trên. Chỉ là một số cái yếu tố nó sẽ cần thời gian để đánh giá hoặc là thời gian để áp dụng. Thứ nhất là chúng ta nói về câu chuyện hợp tác song phương với Mỹ. Đúng là chúng ta có rất nhiều cái động thái mang tính tích cực, gọi là chủ động hơn trong việc đàm phán. Tức là trước khi chúng ta có quyết định về thuế quan, chúng ta đã có những phái đoàn, có những cái hợp tác thương mại đầu tiên rồi. Đó là chuyện là chúng ta gia tăng hợp tác nhập khẩu đối với một số mặt hàng ethanol, LNG, máy bay, rồi việc mở cửa cho Starlink ở Việt Nam. Nhưng mà những yếu tố đó tôi nghĩ là vẫn chưa áp đảo được câu chuyện là sẽ thay đổi cục diện. Đồng ý chúng ta vẫn có được cái bước đệm đàm phán là tuyệt vời rồi. Mà thật sự để mà tính đến việc thu hẹp thâm hụt với Mỹ từ một con số tầm 120 tỷ về không, nếu mà xét theo công thức của Trump thì nó là một điều rất là khó để làm. Tại vì công thức của Trump nó gần như là tính hoàn toàn trên thâm hụt thặng dư thương mại luôn. Đúng rồi. Cái việc mà chúng ta ép một số cái chỉ số như là epsilon và phi vào thì nó gần như là bằng 1. Thành ra là không đáng kể. Để mà giảm thuế với hàng của Mỹ đi, thì chúng ta hãy đưa mức thuế của Mỹ về không. Nhưng mà nó sẽ tạo ảnh hưởng không đáng kể với lượng hàng nhập khẩu tầm 13 tỷ đối với Mỹ. Và riêng việc là giảm thuế riêng cho Mỹ là điều đã khó làm rồi, tại vì chúng ta vẫn phải tuân theo những cái quy ước của WTO, rồi câu chuyện là thuế tối hệ quốc. Nếu chúng ta giảm riêng cho Mỹ mà chúng ta không giảm quốc gia khác thì chúng ta sẽ bị
phản ánh. Thì thành ra chúng ta vẫn sẽ cần những cái hợp tác thương mại riêng, những cái hợp tác thương mại như một dạng FTA chẳng hạn. Chúng ta vẫn chưa có FTA với Mỹ, thì chúng ta sẽ cần một thứ gì đó tương tự để chúng ta có những cái động lực riêng cho việc gia tăng thương mại với Mỹ. Rồi cái tối động lực nội địa tôi nghĩ tôi cũng sẽ đồng ý. Chúng ta cần gia tăng hợp tác với các quốc gia ngoài Mỹ. Chúng ta cần gia tăng sức mạnh nội địa, tiềm lực của chúng ta. Yếu tố đầu tiên nói về câu chuyện rằng khi Mỹ gần như áp thuế mọi quốc gia trên thế giới, thì điều tiên chúng ta sẽ thấy là các phần còn lại của thế giới sẽ gần nhau hơn và xa Mỹ hơn. Thì trong đoạn mà cuối tháng 3 trước khi ra thuế quan, trước khi ra quyết định về thuế đối ứng, thì chúng ta thấy là Trung Quốc, Nhật, Hàn, ba ông này rất ghét nhau. Nhưng mà ba ông này đã đứng lên và tổ chức một cái họp báo chung là sẽ gia tăng hợp tác thương mại với nhau. Và cũng trong thời điểm đó chúng ta thấy là Trung Quốc và EU đang gần nhau hơn rất nhiều. Tại vì tất cả quốc gia đều bị áp thuế. Cho dù là đồng minh hay là không đồng minh cũng đều bị áp thuế cả. Thì Việt Nam với cương vị là một quốc gia mang tính trung lập, thì chúng ta có lợi thế rất lớn về việc chúng ta có rất nhiều các loại thỏa thuận về FTA với nhiều khu vực kinh tế. Thì vì chúng ta đa dạng hóa chuỗi cung ứng, đa dạng hóa các thị trường là điều tôi nghĩ là cực kỳ phải nên làm. Tại vì trong tình cảnh là xu hướng toàn cầu hóa hiện tại nó đang có xu hướng phân mảnh khá nhiều. Còn về cái yếu tố nội địa thì tôi nghĩ là câu chuyện về tăng trưởng GDP 8%, hay là câu chuyện mà giải ngân đầu tư công, hay là tăng trưởng tín dụng, tôi nghĩ là đều sẽ đạt được. Tại vì cái mục tiêu này của năm 2025 dễ đạt được hơn 2024. Tại vì bối cảnh tỷ giá chúng ta dễ thở hơn, chúng ta không áp lực về thanh khoản như năm 2022. Thành ra là việc giải ngân đầu tư công kết hợp với việc là sửa đổi luật đầu tư công, thì việc giải ngân trong năm 2025 sẽ dễ hơn rất nhiều. Tốc độ giải ngân sẽ tốt hơn, chúng ta sẽ không quá lo về lạm phát trong 2025 nếu chúng ta giải ngân quá nhiều, lượng tiền Việt Nam đồng ra thị trường. Áp lực tỷ giá chúng ta sẽ không có nhiều đâu. Tại vì chúng ta có phép bây giờ đang lo về suy thoái rồi. Lạm phát tại Mỹ chúng ta thấy ổn định hơn rồi. Thì bây giờ việc Fed bắt buộc phát lãi suất là điều hiển nhiên. Mặc dù chúng ta vẫn thấy là chưa có sự thay đổi quá nhiều về cái kỳ vọng về mức cắt lãi suất, hiện tại vẫn tầm 3 lần trong năm 2025. Vẫn kỳ vọng vào việc triển vọng về đàm phán của Việt Nam với Mỹ, cộng với là việc là tăng thêm nội lực nội tại của Việt Nam, các doanh nghiệp nội tại của Việt Nam. Thì với những diễn biến vừa xảy ra thì nhà đầu tư cũng đặt một cái câu hỏi, đó là liệu thị trường đã thực sự qua cái cơn bị cực hay chưa, hay là sắp tới là nhà đầu tư nên hành động gì và chú ý những gì anh đối với thị trường chứng khoán? Thật ra thì câu hỏi này hiện tại tôi thấy khá là khó trả lời. Cá nhân Tuấn thì chắc là 3 tuần trước khi mà có đợt sập vừa rồi thì Tuấn đã thấy là nó khá là thận trọng rồi. Chúng ta có một thị trường trước khi bước vào cái sự kiện của Tuấn gọi thiên nga đen đi, sự kiện không đánh được, thì chúng ta có thị trường Việt Nam khá thận trọng, gần như là chơi vơi trong cái vùng 1.330 điểm của VN Index. Thì cùng với sự chơi vơi, cùng với những cái sự phân hóa những cái nhóm ngành, dấu hiệu chốt lời từ một số cổ phiếu ngân hàng, FPT và gần như trên diện rộng, trong 3 tuần đó chúng ta sẽ thấy là gần như chỉ có VIX, Vinhome và VRE là những cổ phiếu mà gọi là tạo đà tăng điểm trên thị trường thôi. Thì chúng ta thiếu một dạng thông tin đủ lớn để gần như là thúc đẩy cái việc chốt lời nhanh hơn, đưa thị trường về một vùng giá nó gọi là hợp lý hơn về mặt kỹ thuật. Thì đối với tuần này tôi nghĩ rằng view của Tuấn sẽ tích cực hơn một xíu. Nhìn chung là chúng ta có là Vini đang có phản ứng rất tốt với vùng hỗ trợ 1090 điểm. Nó hơi thấp hơn cái vùng mà Tuấn từng kỳ vọng trong một cái báo cáo mang tính báo cáo nhanh về cái chuyện thuế đối ứng, là Tuấn từng kỳ vọng một chuyện là hỗ trợ sẽ nằm ở một vùng 1125. Nhưng mà với biên độ lớn và gần như là chống vánh thì gần như là thị trường không có thanh khoản để mà tạo lực hỗ trợ tại các vùng này. Và cá nhân thấy là một vùng 1090 điểm đó là vùng tương đối là tốt về mặt chung và dài hạn. Chúng ta vẫn không thấy những cái sự thay đổi rất nhiều về câu chuyện là cái triển vọng của Việt Nam tăng về câu chuyện tăng trưởng. Thì một yếu tố khá là hay chúng ta nhìn về câu chuyện là xuất khẩu và FDI á. Cái xuất khẩu chúng ta là không lo bằng FDI. Lên cái chia sẻ này,
cổ phiếu bất động sản công nghiệp là một trong nhóm cổ phiếu bị bán nhiều nhất trong tuần rồi. Thì một tin tức khá là tốt là câu chuyện là một số mặt hàng của công ty Mỹ đặt gia công thì gần như được, một là miễn thuế, hai là được áp mức thuế đối ứng rất thấp, khoảng tầm 20%. Chi tiết thì tôi vẫn chưa được cập nhật, nhưng mà sẽ có một số mặt hàng tôi nghĩ sẽ có được sự tham gia, là số mặt hàng về linh kiện điện tử hoặc là chip bán dẫn, hoặc là có thể là may mặc nữa. Vâng. Thì đây là những mặt hàng mang đến chiến lược của Mỹ. Thì đây là những mặt hàng mà tôi nghĩ là khả năng cao sẽ được duy trì mức thuế thấp, gia tăng tính cạnh tranh của Việt Nam. Thành ra là cái việc mà mình từng lo ngại nhất là câu chuyện là sự đảo ngược về dòng vốn FDI là chuyện sẽ ít nhất là chưa xảy ra ở điểm hiện tại. Thì nó sẽ là điều tích cực đầu tiên. Còn cái tích cực thứ hai là cũng thấy là cái nhịp giảm của tuần rồi nó không phải là nhịp giảm giống như năm 2022. Nó càng không giống, nó phần nào nó giống như năm tháng 4 và tháng 8 năm ngoái. Và cái giống nhất vẫn là giống hồi là Covid. Covid là chúng ta có một giai đoạn mà chúng ta sẽ không thấy được tương lai. Chúng ta sẽ không biết là bây giờ dịch bệnh kéo dài bao lâu, khi nào có vaccine, rồi mức độ ảnh hưởng của vaccine như thế nào, và khi nào chúng ta quay lại cái giai đoạn bình thường mới. Thì hiện tại cũng như vậy. Chúng ta thấy là thuế quan rất nhiều, các quốc gia đã áp thuế lẫn nhau, và chúng ta vẫn chưa thấy được cái đường ra. Chưa thấy được cái đến cuối cùng của việc áp thuế lẫn nhau này là gì. Thì cá nhân tôi vẫn tích cực nghĩ là ok, chúng ta vẫn thấy bây giờ các ông sẽ tạo đòn bẩy với nhau, và sẽ đến một lúc ở đấy các bên sẽ phải nhượng bộ với nhau khi kinh tế quá yếu rồi. Nhưng mà vấn đề là từ đây đến đó là bao lâu? Chưa xác định. Vâng. Thì đó là điểm tích cực nhất, là với những biến động như vậy thì thị trường cần một nhịp giảm đủ lớn và sẽ tăng chậm trở lại nếu các yếu tố về mặt tích cực nó trở lại, như là việc chúng ta có đàm phán tốt hơn với Mỹ, chúng ta có những cái hợp tác thương mại, những cái điều khoản miễn trừ, thì đó là những cái yếu tố mà sẽ hiện ở đầu tiên. Nhưng mà xét mặt ngắn hạn thì tôi nghĩ sẽ là tiếp tục theo dõi vùng kháng cự tại 1225, 1275 điểm. Và sau đợt giảm đột ngột vừa rồi thì em vẫn thấy là nhiều cổ phiếu đã rơi vào vùng định giá khá hấp dẫn cho cái xu hướng trung và dài hạn sắp tới, thì nhà đầu tư có thể cân nhắc cái việc đó. Đồng ý. Cảm ơn những chia sẻ rất là bổ ích và sâu sắc mà anh Tuấn đã mang đến cho chúng ta ngày hôm nay. Là hy vọng là những cái thông tin mà anh Tuấn mang đến sẽ giúp quý nhà đầu tư có nhiều thông tin hơn để đưa ra quyết định đầu tư trong tuần này. Và đến đây thời lượng của chương trình Mastock Live cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo vào lúc 8:30 sáng thứ Hai hàng tuần. Và đừng quên bấm đăng ký kênh và mở chuông thông báo để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.